bài điếc thì hồi nãy như nói các chị thì hai bài này có lẽ là hai bài này đều là hai bài điếc đó. Donc, bienvenue pour cette dernière partie. Alors, aujourd'hui, enfin ici, on va parler des malformations du système nerveux central. On va passer en revue 3 segments de ce système nerveux central, c'est-à-dire la fosse postérieure, l'étage supratentoriel et le cordon médulaire. Chúng ta sẽ bắt đầu cái phần cuối của cái chương trình. Thì trong bức tường bẩm sinh hệ thần kinh trung ương thì chúng ta sẽ đi qua 3 khúc, là cái khúc thứ nhất là hố sau, khúc thứ hai là trên lều và khúc thứ ba là của tủy sống. Comme d'habitude, on va revoir les concepts qui permettent de comprendre le principe des malformations du système nerveux central. Et c'est important d'avoir ça à l'esprit, parce que lorsqu'on fait de l'imagerie pédiatrique, on va particulièrement s'intéresser à rechercher et trouver ces malformations, mais il faut comprendre derrière ce qui s'est passé et pourquoi les choses se présentent telles qu'on les voit. Để đầu tiên thì chúng ta sẽ coi về những cái khái niệm về bất thường bẩm sinh. Thì khi mà chúng ta làm chẩn đoán hình ảnh là chúng ta coi hình ảnh, tuy nhiên thì cái chẩn đoán hình ảnh đó những cái hình mà chúng ta thấy được thì chúng ta phải biết được thêm nữa sau đó là cái gì, tại sao nó bị như vậy và tại sao chúng ta thấy được hình ảnh như vậy. Le développement du système nerveux central correspond à une succession d'événements qui est déterminée par l'information contenue dans des gènes. Cette information qui elle-même est mise en place par l'interaction de différentes molécules, et cette interaction de différentes molécules vont déterminer les zones germinales, les proliférations cellulaires, la spécification des cellules, leur migration et enfin le trajet des axones. Cái quá trình phát triển của hệ thần kinh trung ương đó là một cái chuỗi sự kiện nó liên tiếp với nhau, và cái chuỗi sự kiện liên tiếp với nhau này nó được cốt bởi những cái gen. Cái gen này nó sẽ tạo ra những cái molecule, những cái phân tử, mà những cái phân tử này nó sẽ tác động lên cái quá trình tạo ra những cái vùng bọng, nó tác động lên cái quá trình phân chia tế bào, nó tác động lên cái quá trình biệt hóa, nó tác động đến cái quá trình di chuyển những cái neuron và tác động đến cái quá trình hình thành những cái đường đi của các sợi thần kinh. Ce qui veut dire que la localisation et la sévérité d'une malformation dépend du moment où il y a eu un accident lors du développement. Và cái vị trí cũng như là cái mức độ nặng của những bất thường bẩm sinh này nó sẽ phụ thuộc vào cái thời điểm xảy ra cái bất thường đó, sớm hay muộn. Le plus tôt aura le plus de conséquences. Nếu cái bất thường mà xảy ra càng sớm thì nó sẽ càng nặng. L'accident dont je parle peut être une mutation sur un gène ou un accident comme une infection, un traumatisme, une ischémie, une exposition à des toxiques ou un problème métabolique pendant le développement. Và cái nguyên nhân của những bất thường bẩm sinh này nó có thể là do một cái quá trình đột biến gen, hoặc là một cái quá trình gì đó nó tác động, nó gây gián qua, ví dụ như là nhiễm trùng, ví dụ như chấn thương, thiếu máu, nhiễm độc, hoặc là những cái chuyển hóa bất thường nó tác động lên những cái quá trình này thì nó sẽ gây ra những cái bất thường bẩm sinh. La malformation peut être isolée, mais très souvent des éléments adjacents ou même des segments non adjacents peuvent être compris dans la malformation. Những cái bất thường bẩm sinh nó có thể đơn độc, nghĩa là có chỉ một bất thường bẩm sinh thôi, hoặc nó có thể nhiều bất thường bẩm sinh. Khi mà trường hợp có nhiều bất thường bẩm sinh thì những bất thường bẩm sinh nó có thể nằm kế cận nhau, hoặc nhiều cái bất thường bẩm sinh nó nằm rải rác. L'événement majeur qui permet la mise en place du système nerveux central, c'est la neurulation, c'est-à-dire la formation du tube neural.
Cái khối hai học cơ bản của hệ thần kinh trung ương chính là cái sự hình thành của ống thần kinh. La neurulation va permettre de mettre en place le tube neural et par la suite, il y a ce qu'on appelle le patterning ou la démarcation des zones de développement des différents segments qui vont constituer d'une part le télencéphale, le diencéphale, le mésencéphale et puis les rhombomères qui vont donner le cervelet et finalement la moelle épinière. Thì cái quá trình đóng ống thần kinh này nó sẽ tạo nên một cái cơ sở cơ bản là cái ống thần kinh. Sau đó trên cái ống thần kinh này nó sẽ phân vùng ra cái patterning này và nó sẽ tách nhiều theo thành nhiều đoạn, nó chia thành nhiều đoạn. Thì từ cái đoạn này nó sẽ biệt hóa thành cái nào là cái nào trước, cái nào ở giữa, cái nào ở sau, những cái và xuống dưới là cái tủy sống. Et tout ça ne se fait pas au hasard, j'y reviendrai après, mais c'est l'expression des molécules en avant OTX2 et en arrière GDX2 qui va permettre de segmenter ce qui se passe devant par rapport à ce qui se passe derrière. Cái sự phân khúc này nó không phải là muốn phân như thế nào là phân, mà nó đều được điều khiển bởi những cái phân tử. Thì ví dụ như cái phân tử là TOX2, phân tử GBS2 nó sẽ chia ra tại chỗ này một cái eo, thì cái này là phần phía trước và cái này là cái phần phía sau. Les autres phases du développement vont suivre, c'est-à-dire la prolifération et la spécification des cellules, les migrations qui vont permettre aux cellules d'arriver à leur destination finale, l'organisation du cortex, la synaptogénèse et après la stabilisation synaptique et enfin la structuration des réseaux de neurones. Cái quá trình phát triển thần kinh nó sẽ đi theo những cái bước này. Đầu tiên là quá trình tạo ống thần kinh, sau đó có quá trình là phân chia tế bào thần kinh, nó có quá trình biệt hóa, có quá trình di chuyển, nghĩa là những tế bào thần kinh nó sẽ di chuyển tới cái vị trí đích cuối cùng của nó nằm ở đâu. Nó sẽ có quá trình hình thành những cái cấu trúc, ví dụ như cấu trúc vỏ não, rồi quá trình hình thành những cái synapse thần kinh, quá trình ổn định những cái synapse thần kinh này, và sau đó cái quá trình cuối cùng là nó tạo thành những cái hình thái cấu trúc, quá trình tạo thành hình thái cấu trúc. Vous voyez qu'à partir du tube neural, à différents segments de ce tube, vont se développer les précurseurs des éléments définitifs du système nerveux central. Và từ cái ống thần kinh đây, nó sẽ chia thành nhiều khúc khác nhau. Mỗi một khúc nó sẽ là cái precursor, nó là cái tiền tố để mà sau này nó sẽ biệt hóa thành nhiều khúc khác nhau của cái hệ thần kinh trung ương. Vous voyez aussi la chronologie du développement. À la 6e semaine de gestation, tous les éléments primordiaux du système nerveux central sont en place. Và đây là về cái diễn tiến thời gian. Vào cái tuần thứ 6 của thai kỳ thì những cái phần nguyên phát của hệ thần kinh trung ương nó đã hình thành. Những cái phần nguyên phát của hệ thần kinh trung ương đã hình thành. Tous ces axes sont génétiquement programmés et vont pouvoir se réaliser grâce à des interactions moléculaires bien précises. Và tất cả những cái quá trình này nó được lập trình bởi gen rồi, và từ cái gen đó nó tạo nên những cái molecule, và những cái molecule nó sẽ những cái phân tử, thì những phân tử đó nó sẽ tác động để hình thành cái quá trình này theo một cái trình tự. Il suffit donc d'un accident à un moment donné de la trajectoire du développement pour avoir une malformation. Nếu cái gì đó nó tác động vào trong cái đường đi, trong cái chuỗi này, thì nó sẽ gây ra những cái bất thường bẩm sinh tùy theo cái vị trí cái thời điểm mà nó bị tác động. Et il existe une interaction entre les développements des différentes structures parce que ce sont souvent les mêmes molécules qui vont agir à différents endroits du système nerveux central. Và nó có sự tương tác giữa các phần này với nhau, tại vì một molecule, một phân tử nó sẽ tác động vào sự phát triển của nhiều đoạn, chứ không phải có sự tác động vào một đoạn. Do đó nó có thể là kết hợp bất thường bẩm sinh ở nhiều vị trí trên hệ thần kinh trung ương. Ce qui explique que la malformation qui touche un seul élément peut avoir un retentissement sur les autres segments. Do đó giải thích khi mà bất thường bẩm sinh chúng ta chỉ thấy ở một vị trí thôi, nhưng mà cái hậu quả nó có thể tác động lên cả một cái trục của hệ thần kinh luôn, chứ không phải là hậu quả chỉ là cái vị trí đó.
l'impact clinique d'une malformation peut être sans effet, c'est-à-dire que l'enfant est tout à fait normal, il se développe normalement. Hậu quả của bất thường bẩm sinh này trên lâm sàng như thế nào? Có thể là không có cái gì hết, đứa trẻ phát triển bình thường. La manifestation la plus fréquente, c'est souvent l'épilepsie. Thường gặp nhất là động kinh. On peut avoir un retard de développement, par exemple un retard à la position assise, un retard à la marche ou un retard à l'apprentissage scolaire. Cái thứ hai là cái sự mà chậm phát triển, tức là có thể là chậm ngồi, chậm đi, chậm đứng hoặc là chậm phát triển về tâm thần, về cái học hành của đứa nhỏ. On peut aussi avoir des dysfonctions des nerfs crâniens. Rối loạn chức năng của các thần kinh sọ não. On peut avoir une insuffisance motrice chronique, voire la mort. Có thể là cái tình trạng nó ảnh hưởng lên rất nặng cái tình trạng vận động và dẫn tới là tử vong. L'imagerie du foetus peut permettre de détecter les malformations avant la naissance. Chẩn đoán tiền sản có thể phát hiện được trước sanh à l'aide de l'échographie et de l'IRM. trên siêu âm và cộng hưởng từ. Mais si les malformations n'ont pas été détectées avant la naissance ou peut-être qu'elles ont été suspectées, on refera l'échographie et l'IRM après la naissance pour évaluer la malformation, le type de malformation et l'étendue de la malformation. Nếu không chẩn đoán được trước sinh hoặc là trước sinh không chẩn đoán không rõ ràng thì sau khi sinh chúng ta sẽ làm cái siêu âm hoặc cái cộng hưởng từ để chúng ta đánh giá lại cái tổn thương bất thường bẩm sinh đó và đánh giá sự cái mức độ các bất thường bẩm sinh của cái thần kinh. Les malformations peuvent être aussi découvertes tardivement chez des gens qui ont été négligés, qui ont eu un retard mental mais que personne n'a investigué à l'hôpital. Cái bất thường bẩm sinh này có thể phát hiện rất là trễ, ví dụ như một đứa nhỏ nó bị chậm phát triển tâm thần và người ta chẳng có làm gì hết, khi mà tới lúc nào đó người ta đi khám thì mới phát hiện cái bất thường bẩm sinh. Et ça peut être aussi découvert chez des gens qui sont comme vous et moi, qui ont une existence normale. Et là, on parle de découverte incidentale. Hoặc một số trường hợp ví dụ nó hoàn toàn bình thường như tôi và các bạn nha, nếu mà đi chụp hoặc gì có thể phát hiện các bất thường bẩm sinh nào này. Lorsque les phases de prolifération et de spécification cellulaire sont réalisées, les migrations permettent aux neurones de venir prendre leur position au niveau du cortex. Ensuite, il y a une organisation des couches cellulaires du cortex. Sau khi mà cái phần thần kinh nó được đóng, nó có cái sự mà phân chia tế bào rồi thì tới một cái giai đoạn là di chuyển những cái tế bào này nó di chuyển ra ngoại vi để nó tạo thành những cái lớp của vỏ não, và khi mà cái tế bào di chuyển ra ngoại vi rồi thì nó sẽ cấu trúc lại để hình thành những cái lớp của vỏ não. L'organisation du cortex va permettre à des neurones spécifiques de trouver leur place là où ils doivent être et va modifier en fonction du type de neurone l'épaisseur du cortex. En effet, l'épaisseur du cortex n'est pas la même sur toute la surface du cerveau. Và cái organization này là cái tổ chức lại những cái lớp tế bào thần kinh. Khi mà tế bào thần kinh nó di chuyển tới cái vị trí đó rồi thì những tế bào thần kinh này nó được tổ chức lại, nó sắp xếp lại để tạo thành những cái lớp của cấu trúc vỏ não, và cái cấu trúc chức năng của nó sẽ không đối xứng hai bên. Cái bề dày của nó không phải chỗ nào cũng giống như chỗ nào hết, nó phụ thuộc vào cái chức năng của cái vùng đó là cái gì. Cette organisation corticale s'appelle la giration et la sulcation pour le cerveau. Cái quá trình tổ chức hóa này thì nó gọi là quá trình tạo hồi và quá trình tạo những cái rãnh vỏ não đối với bán cầu đại não. Et pour le cervelet, on va parler de foliation et de fissuration. Còn cái quá trình đó, nhưng mà đối với tiểu não thì người ta gọi là cái quá trình hình thành những cái lá của tiểu não và hình thành của các rãnh vỏ tiểu não, các khe của tiểu não, vỏ tiểu não. Alors on va commencer précisément par le cervelet. Chúng ta bắt đầu bằng cái hố sau. La particularité du cervelet, c'est qu'il y a ici une zone entre le mésencéphale et le reste du système nerveux central
qui s'appelle l'isthme organisateur. Cái cấu trúc khác biệt ở hố sau là cái vị trí nằm ngay giữa của cái gian não và cái phần còn lại của thần kinh trung ương. Cái này nó gọi là một cái isthmus, một cái eo của sự tổ chức, eo tổ chức. Cette zone est très importante parce que lorsque elle est déterminée, alors ce qui doit se développer au-dessus, c'est le mésencéphale avec le tectum et le tegmentum, et ce qui doit se développer en dessous, c'est la partie inférieure du tronc cérébral, la protubérance et le bulbe, ainsi que le cervelet. Cái eo này quan trọng tại vì những cái cấu trúc này phát triển lên trên thì nó sẽ tạo thành cái lambda và cái tách tung nằm đây, và còn những cái gì mà phát triển xuống dưới thì nó sẽ tạo thành cái cầu não, cái thân não và cái tiểu não phía sau này. L'établissement de cette zone, c'est grâce à l'expression des molécules qu'on voit ici, et il se trouve que cette molécule s'exprime devant et derrière cette zone, mais à des concentrations différentes. Và cái molecule và cái phân tử mà nó quyết định cái vùng này và chính cái phân tử này, cái phân tử này nó quyết định cái vùng này. Do đó và sau đó những cái phần nó phát triển lên trên và phần phát triển xuống dưới, phần phát triển lên trên thì nó tạo thành cái khúc này, cái phần phát triển xuống dưới tạo thành khúc này, thì cái sự phát triển lên trên với cái mật độ tế bào sẽ khác nhau. Alors ça s'appelle le patterning, donc c'est la première phase du développement embryologique de tout ce qui va être dans la fosse postérieure. Cái quá trình đó nó gọi là cái quá trình hình thành cái vùng patterning này, để nó là giai đoạn đầu tiên để hình thành của hố sau. Et ensuite, la prolifération cellulaire concerne d'abord des cellules de Purkinje. Đó, tiếp theo là cái quá trình là tăng sinh tế bào, cái quá trình phân chia của tế bào thuộc kim. Et c'est lorsque les cellules de Purkinje sont positionnées, elles vont s'organiser en clusters pour entamer la phase de migration. Khi những cái tế bào của kim này nó đã phân chia, nó tạo thành những group, những cái nhóm tế bào rồi, sau đó những cái tế bào này bắt đầu nó di chuyển. Et c'est le positionnement des cellules de Purkinje qui va déterminer la migration des autres cellules le long du cortex. On a une migration radiaire et une migration tangentielle. Và những tế bào của kim này nó khi mà nó di chuyển ra tới cái vị trí đó rồi ha, sau đó di chuyển ngang để tạo thành cái vỏ, cái cấu trúc của chất xám. Par la suite, l'ensemble du cervelet va tourner vers devant et vers dedans pour avoir la forme définitive. Sau đó nguyên cái phần tiểu não đó, bán cầu tiểu não nó sẽ chạy vòng ra trước và vòng xuống dưới, nó sẽ ôm ra trước xuống dưới và vào trong để nó tạo thành cái hình dạng của cái tiểu não. En même temps que les cellules se multiplient et font leur migration, il y a ce qu'on appelle la navigation axonale. Đồng thời với quá trình phân chia và quá trình di chuyển của tế bào thần kinh thì nó có một cái quá trình nó gọi là axonal navigation, đó là quá trình di chuyển của các sợi thần kinh, các cái sợi trục thần kinh nó sẽ di chuyển. Alors, la navigation, l'ensemble de ce que je vous ai décrit là est codé dans l'ADN, et j'ai repris ici quelques-unes des molécules qui vont intervenir pour que tout se passe bien. Thì tất cả các quá trình này nó được code lên bởi trong gen hết, và những cái gen này nó sẽ tác động, nó sẽ tạo thành những cái molecule này. Thì tất cả những cái gen nó tạo thành những cái molecule, thì những cái molecule này nó tác động vào những quá trình nãy giờ chúng ta đã nói. La navigation axonale consiste dans le fait que chaque neurone va envoyer un axone, et l'axone va atteindre sa destination finale grâce à un guidage par satellite. Và cái quá trình navigation này, đây là những cái tế bào thần kinh, những tế bào thần kinh nó sẽ đưa ra những cái sợi trục của nó, và những cái sợi trục của nó sẽ di chuyển tới cái đích của nó phải tới, và khi mà nó di chuyển tới cái đích của nó thì nó sẽ được guide, nó được hướng dẫn bởi cái cấu trúc một số yếu tố. Le satellite en question consiste en la présence de molécules qui vont attirer le cône axonal ou le repousser en fonction de la nature de la molécule et en fonction de la destination programmée de l'axone. Và khi mà cái sợi axon này nè, nó di chuyển nó sẽ bị
tác động bởi những bên molecule. Những cái molecule đó có những cái molecule, ví dụ màu xanh này nó kéo cái sợi trục cho tới, còn những cái màu đỏ này nó đẩy sợi trục đi, thì những cái molecule này nó sẽ làm nó dẫn đường cho cái sợi trục này nó đi tới cái đích của nó, và cái quá trình dẫn đường này thì nó cũng được code bởi cái gen. Ce que je vous ai expliqué est assez simple, mais les choses en réalité sont beaucoup plus compliquées parce que c'est tout un système de guidage qui est mis en place avec l'intervention de nombreuses molécules, non seulement des molécules uniques, mais également des ensembles de molécules ligands-récepteurs. Những cái mà tôi nói cho các bạn đây là cái đơn giản vậy thôi, nhưng mà thực sự nó phức tạp lắm, nó cùng một hệ thống như một cái rừng như này đó. Nó một cái hệ thống gồm nhiều cái phối hợp với nhau, nhiều cái tác động qua lại với nhau. Ce qui est important finalement, c'est que lorsque tout se passe bien et que les axones ont trouvé leur voie, alors on a un aspect normal du cervelet. Nếu toàn bộ quá trình này diễn ra bình thường, những cái axon nó tới được cái mục đích của nó thì nó tạo nên được một cái cấu trúc giải phẫu bình thường. Il ne suffit pas que tout soit bien programmé dans l'ADN et que les molécules qui doivent intervenir interviennent au bon moment et au bon endroit. Il faut encore que l'environnement soit favorable à ce que tout se passe bien. Không phải chỉ cái vấn đề là cái code nó được code đây trong gen, không phải chỉ vấn đề là cái molecule nó tác động vào đúng thời điểm của nó, nhưng mà vấn đề là tất cả cái quá trình, tất cả các tế bào này nó phải hoạt động nhịp nhàng trong một cái môi trường thuận lợi để mà nó tạo nên được một cái cấu trúc bình thường. Par exemple, une femme qui est enceinte et dont le bébé se développait tout à fait normalement, parce que l'ADN est normal, parce que les molécules se sont bien exprimées, et qui a un accident de la circulation, qui a une exposition à des toxiques, ou qui a un traumatisme pénétrant par exemple, son environnement va être modifié et le développement peut être interrompu. Ví dụ như một phụ nữ đang mang thai, những cái code D trong gen hoàn toàn bình thường, những cái molecule hoàn toàn bình thường, cái thai phát triển hoàn toàn bình thường, nhưng nó có một cái vấn đề gì đó, ví dụ nhiễm trùng, có một cái chấn thương, có một cái tổn thương mạch máu gì đó, thì nó làm thay đổi cái môi trường phát triển của em bé, thì lúc đó nó lại gây ra những cái bất thường bẩm sinh. Ce qui veut dire que s'il y a un accident, quel qu'il soit, dans le développement, qu'il s'agisse d'un problème de gène anormal ou qu'il s'agisse d'un accident lié à une ischémie, une hémorragie, une infection, un traumatisme, le résultat sera le même, c'est une malformation. Vậy đó, nếu có một cái bất thường gì xảy ra, bất thường gen nếu mà ở trong cái gen, trong cái quá trình gen mà nó cốt hóa thì nó tạo thành bất thường của gen, hoặc những cái bất thường nào đó xảy ra, một cái biến động xảy ra, ví dụ chấn thương, ví dụ thiếu máu, ví dụ chấn thương, rồi cái gì đó thì nó làm disruption, là tác động vào cái quá trình phát triển này, thì đều hậu quả chung nó đều là bất thường bẩm sinh hết. Donc le message que je voudrais que vous reteniez ici, c'est que lorsque vous êtes devant une malformation, ce n'est pas toujours forcément la faute d'une mutation, ça peut être lié à un accident qui est survenu pendant le développement. Do đó một cái thai mà nó bị bất thường bẩm sinh thì không phải luôn luôn là do bất thường về gen, mà có thể là do tác động bên ngoài vào nữa, chứ không phải là nguyên nhân do gen đơn thuần. Maintenant, on va voir comment analyser systématiquement le tronc cérébral et le cervelet pour découvrir s'il y a une malformation. Bây giờ chúng ta sẽ đi theo cái bước là chúng ta sẽ phân tích một cách systematic để làm sao phát hiện được những bất thường bẩm sinh của hố sau, của thân não. Ce qui est important, c'est déjà d'avoir 3 plans en pondération T2 au minimum. Ít nhất trên hỗn từ chúng ta phải có 3 mặt phẳng trên T2, 3 mặt phẳng T2. Si vous pouvez avoir un 3D T1 qui vous permet d'avoir des coupes relativement fines sur tout le cerveau avec la possibilité de reconstruction multiplanaire, ce sera encore mieux. Nếu chúng ta có thể làm được cái T1 3D thì nếu chúng ta làm được cái T1 3D thì chúng ta có lát cắt rất là rộng, và đồng thời cái thứ hai là trên cái T1 3D này chúng ta có thể tái tạo MPA. Il peut être important, dans le cas où on trouve une malformation, d'explorer les nerfs crâniens ou de faire un tenseur de diffusion en plus. Nếu
Khi mà thấy bất thường này, chúng ta khảo sát thêm những cái chuỗi xung để của cái dây thần kinh sọ não, hoặc chúng ta khảo sát thêm cái DTI, cái đường đi của cái bó sọ thần kinh. Je vous donne quelques repères ici. D'abord, le quatrième ventricule. Sa forme doit être triangulaire, une base qui s'appuie sur la face dorsale de la protubérance et une pointe qui correspond au centre du vermis. Đầu tiên chúng ta sẽ có một số cái mốc giải phẫu. Đầu tiên đó là cái não thức tư nó sẽ hình tam giác, cái đáy não thức tư sẽ áp vào mặt sau của thân não, và cái cầu não và cái đỉnh của não thức tư nó sẽ nằm ngay trung tâm của tiểu não. Ensuite, si vous repérez la fissure primaire qui délimite le vermis antérieur par rapport au vermis postérieur, vous pouvez tracer un V qui est quasiment à l'opposé du V du quatrième ventricule et qui définit également la fissure prépyramidale. Xong từ cái chỗ này chúng ta sẽ vẽ một cái đường nữa, cái đường này cũng hình chữ V. Thì cái đường này phía trên này nó là cái vermis primaire trước, còn cái vermis sau, cái vermis sau thì nó cũng là một hình tam giác đối xứng với lại cái hình tam giác của cái não thức tư. Et vous voyez que le vermis est harmonieux par rapport aux trois parties que vous avez définies. Cái vermis này nó sẽ có 3 phần và cái cấu trúc của nó rất là harmonious, nghĩa là rất là đều, hài hòa với nhau. Maintenant, vous pouvez aussi regarder la proportion des différents segments du tronc cérébral. Và trên hình này chúng ta thấy các đoạn khác nhau của cái thân não. Et dans cet article de Doherty en 2013, il a montré qu'on pouvait environ considérer que le mésencéphale c'est une fois, le tronc cérébral, la protubérance c'est 2 fois le mésencéphale, et le bulbe c'est égal au mésencéphale, c'est-à-dire la moitié de la protubérance. C'est approximatif. Và theo cái article này vào năm này thì người ta chia tương đối, thì cái phần gian não là 1 phần, cầu não 2 phần và cái phần thành tủy này là 1 phần. Đây là một cách cái tỷ lệ tương đối là như vậy. Il faut considérer ceci sous réserve d'un enfant de plus de 3 ans, parce que avant on a des proportions un petit peu différentes. Cái hình này thì chúng ta áp dụng cho những cái tỷ lệ này áp dụng cho trên 3 tuổi, còn dưới 3 tuổi dưới nhỏ thì cái tỷ lệ hơi khác. Alors maintenant, si on considère le vermis comme je l'ai dit tout à l'heure et qu'on fait un masque, Đến bây giờ chúng ta coi như là cái vermis, cái thùy nhọc hồi nãy giờ tôi nói thì giống như là một cái khối. comment est-ce qu'on va décrire les malformations qu'on observe? Làm sao chúng ta mô tả cái bất thường mà chúng ta thấy? Lorsque il n'y a pas de vermis, on parle d'agénésie. Nếu mà không có vermis thì nó agenesis là bất sản vermis. Lorsqu'il y a un petit peu de tissu, on parle d'agénésie quasi totale ou d'agénésie partielle. Nếu chỉ có một phần nhỏ thôi thì chúng ta nói là bất sản bán phần. Lorsque le tissu est peu développé, il est présent, mais il n'est pas assez développé, donc on n'arrive pas à recouvrer l'entièreté du masque, on parle d'hypoplasie. Nếu chúng ta thấy nhưng mà nó không phần, nó thấy mà thấy không hoàn toàn, không đầy đủ cái phần dưới này thì chúng ta nói hypoplasie tiểu sản. On a différents degrés d'hypoplasie en fonction du volume de tissu qui est présent et du volume de tissu qui est absent. On a hypoplasie sévère, hypoplasie modérée, hypoplasie mineure. Tùy thuộc vào cái thể tích của cái vermis nó tồn tại là bao nhiêu thì chúng ta nói có thể đây là cái hypoplasie nhẹ, trung bình, tiểu sản nặng, và cái này là tiểu sản nhẹ, nó là dysmorphic. Et lorsque on a le tissu qui est quasiment présent mais qui ne remplit pas les contours du masque, on peut parler de dysmorphisme. Nếu cái vermis nó có đủ hết, nó có bự hết ha, nhưng mà cái hình thái của nó bất thường, nó không có được cái rắn như hình ảnh bình thường thì chúng ta nói là dysmorphic, biến dạng, hình nó là biến dạng, dysmorphic. Et lorsque le tissu se développe au-delà des contours du masque, on parle d'hyperplasie. Nếu mà cái nhu mô nó phát triển nhiều hơn khỏi cái khối đó mà chúng ta thấy thì nó gọi là hyperplasie tăng sản.
Et lorsqu'on ne reconnaît plus l'architecture du tissu, que ce soit juste à une partie de l'organe ou que ce soit sur tout l'organe, on parle de dysplasie. Chúng ta nói là loạn sản dysplasia khi mà chúng ta thấy không thấy cái cấu trúc bình thường của nó, chúng ta thấy nhưng mà cái hình thái nó bất thường. Ví dụ hình thái bất thường có thể là toàn bộ hoặc cái phần phía trên cái vẹt midstream phát này nó hình thái nó bất thường, còn hình thái phía dưới bình thường thì chúng ta gọi là đó là loạn sản dysplasia. Ça veut dire que si vous utilisez ces termes pour décrire une malformation, on se comprendra. Nghĩa là nếu chúng ta sử dụng những cái từ này mô tả thì chúng ta nói cái từ này thì chúng ta sẽ hiểu được là chúng ta muốn nói cái gì. Ce que je viens de vous expliquer par rapport au vernis du cervelet est applicable à toutes les parties du système nerveux central. Cái cách phân loại này cũng giống như áp dụng cho tất cả các phần trong cột sọ. Chúng ta chỗ nào chúng ta cũng phân loại như vậy hết. Excusez-moi, Oui. comment on peut différencier entre absence partielle avec hypoplasie sévère? Oui, vous voyez qu'il y a une petite différence de la proportion du tissu. Je considère que si j'ai plus de 20% du tissu, je suis dans hypoplasie sévère. Si j'ai moins de 10%, je suis dans agénésie partielle. Tôi hỏi là làm sao phân biệt được cái bất sản bán phần với lại cái hypoplasia nặng này? Thì nói là nếu chúng ta thấy được cái thể tích của nó còn trên 30% thì chúng ta nói là hypoplasia nặng. Còn nếu chúng ta thấy thể tích dưới 10% thì chúng ta nói là bất sản bán phần. Commençons la description de quelques entités malformatives de la fosse postérieure et vous allez voir que le système que je vous ai présenté tout à l'heure s'applique sans problème. Đối với cái mô tả bất thường bẩm sinh nào thì cứ áp dụng cái cách mô tả như vậy đó, bất sản, tiểu sản rồi cái gì đó, thì cho tới bất thường bất cứ vị trí nào trong một sọ thì chúng ta mô tả như vậy hết. Dans le groupe des malformations kystiques, on retrouve le dandy walker. Le dandy walker est défini comme un élargissement kystique de la fosse postérieure lié à une dilatation du quatrième ventricule et très souvent associé à une hypoplasie du vermis. Trong cái nhóm bất thường bẩm sinh dạng nang của hố sau thì chúng ta có cái đăng quốc cơ. Cái đăng quốc cơ nó là dạng lớn dạng nang của hố sau. Cái não thất tư nó dạng rất là lớn, đồng thời nó kèm theo cái kiểu sản của cái vermis. Ce sont des critères qu'on peut retrouver en postnatal, mais également in utero à l'IRM fœtal. Đây là cái tiêu chuẩn mà chúng ta thấy sau khi sanh, nhưng mà trong bào thai chúng ta cũng thấy như vậy luôn. Vous voyez qu'il y a quelque chose ici qui correspond en fait à la languette de l'épendyle ventriculaire qui vient s'attacher sur la dure mère du sinus droit, de la tempe du cervelet. Cái mà chúng ta thấy ở đây nè, cái bệt trên đây có thể nó là cái ependyle của cái não thứ tư, nó ra ngoài và nó dính vào tới cái màng cứng ở vị trí này. C'est un élément intéressant à identifier pour faire la différence entre la dilatation kystique du quatrième ventricule et l'élargissement de la grande citerne. Đây là cái yếu tố quan trọng để phân biệt được đây là dạng lớn của cái não thứ tư, phân biệt với lại dạng lớn của bệ dịch mắc nang. Nous allons y revenir tout à l'heure, mais par rapport à la terminologie que je vous ai présentée, si on regarde le corps calleux, on voit qu'on identifie toutes ces parties, mais il est un petit peu court par rapport à ce qu'on s'attendrait, il devrait venir jusqu'ici. Donc il est hypoplasique parce qu'il ne remplit pas le masque qui correspond à la normale. Và kèm theo cái trường này chúng ta thấy cái cọc callus, cái thể chai nè, nó nằm ở đây nè. Bình thường cái thể chai nó phải xuống tới đây được, xuống tới đây nữa. Nó còn do đó nguyên cái mask thể chai bình thường nó sẽ nằm ở đây, nhưng nó chỉ có tới đây thôi, do đó cái này nó thiếu cái phần sau thì nó hypoplasie của cái thể chai. C'est aussi l'illustration que la malformation touche non seulement le cervelet et la fosse postérieure, mais aussi le corps calleux sur la ligne médiane à l'étage supracantonien. Do đó quay lại cái hồi nãy tôi nói là một cái bất thường bẩm sinh nó có thể là bất thường bẩm sinh ở nhiều sigmon khác nhau. Đó là bất thường bẩm sinh của hố sau, bất thường bẩm sinh của cái cervelet và bất thường bẩm sinh ở đường giữa là bất thường bẩm sinh của cái thể chai. Quelquefois, les choses ne sont pas aussi claires et aussi évidentes. On a par exemple ici beaucoup de liquide dans la fosse postérieure,
Mais quand vous regardez le vermis, vous voyez qu'il y a un problème parce qu'on n'arrive pas à avoir le trèfle que je vous ai montré tout à l'heure. La fissure primaire, je n'arrive pas à l'identifier. Ça veut dire qu'il y a une hypoplasie. Đôi khi không phải là dễ dàng. Ví dụ trong trường này chúng ta thấy rất là nhiều cái dạng nang thịt ở hố sâu và chúng ta thấy được cái vermis đây. Cái vermis này nó không có rõ ràng hình thái, không vẽ được cái hình ba lá, cái hình chữ V giống như nãy á. Ông đã vẽ thì trong trường đó là hypoplasie của cái vermis. Et le plus important dans votre compte rendu, ce n'est pas tellement de dire qu'il y a beaucoup de liquide ici et d'essayer de savoir si c'est un kyste arachnoïdien, si c'est une méga grande citerne ou si c'est autre chose. C'est surtout important de dire qu'il y a une hypoplasie du vermis. Trong khi mà đọc cái trường hợp này, không phải chỉ đọc là cái bể dịch này nó là cái gì, nó là nang bằng nhện, nó là dạng lớn hố sâu hay một cái nang gì đó. Và cái quan trọng nữa phải nói đây là có hình ảnh của một cái hiểu sản hypoplasie của cái vermis. On a d'autres situations ici, par exemple, où on a de nouveau un quatrième ventricule qui est plus ou moins dilaté avec une augmentation de liquide dans la fosse postérieure. On voit bien la fissure primaire, on voit bien la fissure prépyramidale, mais le vermis a l'air plutôt petit et compact. Và một trường hợp khác thì chúng ta thấy cái gì? Chúng ta thấy là cái dưới của não thứ tư là hơi giãn rộng nè, nó giãn ra phía ngoài, có một cái nang rất là lớn ở đây. Và đối với cái tiểu não là cái vermis này, chúng ta thấy được cái fissure, cái rãnh nguyên phát ở đây, chúng ta thấy được cái rãnh này nằm ở đây. Nhưng mà cái tiểu não này có vẻ hơi compact, nó thì hơi co cụm lại. De nouveau, on peut parler d'hypoplasie parce que même si on identifie toutes ces parties et qu'elles sont harmonieuses, elles n'atteignent pas le volume du masque de la structure normale. Trong trường hợp chúng ta cũng đọc nó là cái hypoplasie, mặc dù chúng ta vẫn thấy được những cái đủ ba cái nhánh của nó, nhưng mà nó nhỏ hơn bình thường, thì nó vẫn là một cái hypoplasie. Et de nouveau, vous voyez également une hypoplasie du corps calleux sur la ligne médiane. Và đây là cũng là một cái thiểu sản của cái corps calleux, của cái thể chai. Par contre, dans ce cas-ci, ce n'est pas le quatrième ventricule qui est dilaté, c'est une autre structure liquidienne qui, en l'occurrence, correspond à un kyste arachnoïdien, puisque le quatrième ventricule est fermé, plaqué contre le dos du tronc cérébral. Trường hợp khác, chúng ta thấy một cái nang rất là lớn đây, nhưng mà trong trường này không phải là dạng lớn của cái nang thứ tư, mà nó là một cái nang bằng nhện, và chúng ta thấy cái nang thứ tư bị ép sát ở phía trước này, nằm sau nang thứ tư bị ép sát phía chỗ này. Dans ce cas-ci, on ne peut pas dire si le vermis est normalement développé ou pas. Il faudra d'abord soulager la pression intracrânienne en fosse postérieure pour pouvoir analyser le vermis. Trong trường này chúng ta không có phân biệt, không đánh giá được cái sự phát triển của cái vermis và cái tiểu não, chúng ta không nói được hypoplasie hay không, mà chúng ta phải giải áp cái này, xong sau đó rồi chúng ta mới đánh giá được cái tiểu não, sự phát triển của tiểu não. C'est important de dire si le vermis est normal ou hypoplasique parce que lorsqu'il est hypoplasique, il est directement corrélé au retard mental. Cái rất là quan trọng là chúng ta phải nói là cái vermis nó có hypoplasie hay không. Nếu cái vermis nó có hypoplasie thì nó sẽ chậm phát triển tâm thần. Il est important de dire aussi si les ventricules sont dilatés et s'il y a une hydrocéphalie parce que ça nécessite un drainage. Và điều nữa là chúng ta phải đánh giá cái trên này nè, nó có não thủy hay không. Nếu mà có não thủy thì bắt buộc phải dẫn lưu. Dans certains cas, il n'y a rien dans la fosse postérieure. Trong một số trường hợp thì trong hố sâu nó không có gì vậy. À l'exception du tronc cérébral. Ngoại trừ cái thân não. Ça peut être associé à une mutation du gène de la transcription, du facteur de transcription du pancréas. Đó là do cái mutation của cái gen này. Ou ça peut être en raison d'un accident vasculaire. Hoặc là một cái tai biến mỡ não. Dans d'autres cas, on a la présence de quelque chose, et ici, on est dans la génésie partielle dont je vous ai parlé tout à l'heure, à peu près 10% ou moins du tissu du cervelet. Và đôi khi chúng ta thấy một cái này là nó là bất sẵn bán phần, chúng ta thấy nó phải chút xíu ở chỗ này, nó dưới 10% thì nó là một cái bất sẵn bán phần. Dans tous les cas, vous pouvez constater que le tronc cérébral est atteint puisqu'on a un aspect aplati de sa face antérieure.
en raison de la perte des fibres de projection du cervelet vers le tronc cérébral. Trong tất cả cái trường hợp này chúng ta phải đánh giá cái thân não có bị tổn thương hay không, có bất thường hay không. Và trong những trường hợp này chúng ta thấy cái thân não nó thẳng đứng này, nó thẳng rồi, nó dẹp rồi, nó mất đi cái cầu não, do mất đi cái sợi, nó nối tựa giữa cái tiểu não và cái thân não. Alors pour vous illustrer aussi que les mêmes molécules peuvent agir à différents endroits du corps humain pour les mêmes raisons, le gène de transcription du pancréas est celui qui détermine la formation du pancréas, mais aussi la formation du cerveau. Những điều này tôi nói là một cái molecule nó có thể tác động vào nhiều vị trí và việc hóa khác nhau trong cơ thể, thì cái molecule này nó tác động đến cái quá trình phát triển của cái tụy, nên nó sẽ bất thường bẩm sinh của tụy, đồng thời nó cũng tác động đến cái quá trình phát triển của khối sau, nên nó bất thường bẩm sinh của tiểu não. Nghĩa là nó phối hợp bất thường bẩm sinh của vừa cái tụy rồi vừa khối sau. Une autre malformation du tronc cérébral qui est complexe et qui est la meilleure illustration des erreurs de navigation axonale, c'est le pontine tegmental dysplasia. Một cái dạng bất thường bẩm sinh khác của khối sau, nó do cái bất thường này là do bất thường trong quá trình navigation, nghĩa là trong quá trình di chuyển của các sợi trục của thần kinh. Đó là cái bất thường của cái cầu não tegmental, của cái cầu não tegmental. L'apparence est la même et depuis que cette malformation a été décrite, de nombreux cas ont été découverts à travers le monde. Và từ khi mô tả thì có trên thế giới phát hiện nhiều trường hợp bất thường này. Elle est caractérisée par la présence d'une sorte de bec d'oiseau ici qui fait protrusion dans le quatrième ventricule à la face dorsale du tronc cérébral. Cái đặc trưng của nó là trên hình ảnh là chúng ta thấy một cái mỏ từ cái vị trí này nó vô vào trong lòng não thứ tư. Il y a d'autres anomalies associées et grâce aux tenseurs de diffusion et à la reconstruction des fibres de substance blanche, on a démontré qu'il y avait vraiment des erreurs de trajectoire des axones. Và nó có những cái bất thường bẩm sinh khác kèm theo, và trên nhờ cái DCI chúng ta đánh giá, chúng ta làm lại cái hình ảnh đường đi của các bó sợi thần kinh, thì chúng ta xác nhận được cái bất thường này là do bất thường trong quá trình di chuyển của các sợi trục. Voici une image normale où on voit ici le faisceau cortico-spinal, le faisceau pyramidal, les fibres antérieures de projection des pédoncules cérébelleux moyens, les fibres transverses de projection des hémisphères cérébelleux et les fibres descendantes dorsales. Đây là một cái cấu trúc bình thường, đây là cấu trúc bình thường. Thì cái vùng hai cái vị trí này chính là cái bó gai. Đây là cái bó sợi phía trước nối ra cái cuống tiểu não. Đây là cái phần phía sau, cái bó sợi phía sau. Dans le cas de cette malformation, on n'a plus cette organisation du tronc cérébral, on a un paquet de fibres ici qui passe à la face dorsale du tronc cérébral et qui correspond à la protubérance qu'on voit là. Và trong cái bất thường này thì chúng ta không thấy được trong bất thường này thì nó biến mất, nó không còn những cái cấu trúc bình thường ở đây, và chúng ta thấy được hai cái bó sợi hai bên, thì hai bó sợi hai bên này chính là cái hình ảnh nó lồi vào trong cái não thứ tư đây. Sa morphologie est tellement caractéristique que vous ne pouvez pas rater le diagnostic la prochaine fois que vous verrez une image semblable. Cái hình ảnh này rất là điển hình, cho lần sau có thấy đừng có bỏ quên cái này. L'hypothèse qui s'est passée, c'est que lors de la migration tangentielle, les neurones doivent venir se positionner à la partie médiane du tronc cérébral et émettre un axone qui va croiser la ligne médiane pour aller se connecter à distance du côté controlatéral. Thì cái quá trình cái hypothèse, cái giả thuyết người ta là khi tế bào nè nó phân chia này, xong cái sợi neuron nó sẽ di chuyển tới đây, nó qua đây, xong nó di chuyển băng qua đường giữa để nó nối vào cái cấu trúc đối bên. L'erreur qui s'est produite, c'est que soit le neurone n'a pas fait sa migration et il a directement émis un axone à la face dorsale du tronc. Và cái bất thường nó xảy ra là đáng lẽ các cái axon này nó phải đi theo cái đường của nó xuống đây, nó vòng qua thằng này đi thẳng qua luôn, nó băng qua luôn. Soit il a fait une erreur de trajectoire, au lieu de migrer tangentiellement, il a migré directement de façon, au lieu de migrer de façon radiale, il a migré de façon directe vers la ligne médiane et a continué en émettant son axone.
Và một cái giả thuyết hai là khi tế bào nó phân chia đây, đó là những tế bào này nó sẽ di chuyển, nó migration đó, nó di chuyển theo cái đường của nó. Đằng này nó không di chuyển theo dọc vị trí này mà nó di chuyển thẳng đây luôn. Xong đó từ đây nó tạo ra cái axon băng thẳng qua bên này luôn. Soit encore, il a migré normalement jusqu'à sa position normale, mais il y a eu une erreur dans la trajectoire de l'axone qui s'est perdue en quelque sorte et a essayé de retrouver son chemin vers sa cible en passant par la face dorsale du tronc. Và hoặc là một cái dạng khác là cái tế bào nó di chuyển tới đúng vị trí đó rồi, nhưng mà trong quá trình navigation là những cái quá trình mà cái sợi trục nó đi đó, nó đi lạc hướng, xong nó đi tới đây, xong nó băng qua bên kia, nó nối qua bên này, để nó tạo thành cái bó sợi phía sau của thân não. Quelle que soit l'hypothèse, le paquet de fibres qui se trouve ici est en situation ectopique et a des conséquences sur le fonctionnement du tronc cérébral et notamment sur les nerfs crâniens, puisqu'il y a de nombreux noyaux des nerfs crâniens qui se trouvent dans cette région. Và cái trên hình ảnh chúng ta sẽ thấy những cái bó sợi nó lạc chỗ ở trên hình ảnh, và cái hậu quả của nó là gì? Hậu quả là ở cái vùng thân não này nó có rất nhiều cái nhân của các thần kinh sọ não, cho đó nó sẽ tổn ảnh hưởng tới các dây thần kinh sọ não. Le message suivant que je voudrais vous donner, c'est que si vous avez une malformation du tronc cérébral, faites toujours une séquence qui permet d'explorer les nerfs crâniens, et notamment une séquence hyperpondérée T2. Và do đó tôi nói các bạn là khi chúng ta có bất thường bẩm sinh của sau, bất thường bẩm sinh của thân não thì phải làm những cái chuỗi xung để đánh giá các dây thần kinh sọ não, đó là những chuỗi xung mà IPT2, IPT2. Une autre malformation du tronc cérébral que vous pouvez diagnostiquer aisément parce que c'est caractéristique, c'est les malformations de la dent de molaire. Một cái bất thường bẩm sinh hố sau mà chúng ta có thể chẩn đoán được đó là cái hình ảnh của cái răng cối, cái dấu hiệu răng cối. Ça, c'est l'aspect caractéristique du tronc cérébral avec l'épaississement des pédoncules cérébelleux supérieurs qui s'écartent de la ligne médiane. Đây là hình ảnh điển hình bất thường bẩm sinh hố sau, là đây là hai cái cuốn tiểu não ở trên rất là dày và chạy song song, nó tách ra xa. Comme vous pouvez le constater sur la coupe sagittale médiane ici, le vermis est hypoplasique et dysplasique. Và trên cái hình Satan thì chúng ta thấy cái vermis của nó là hypoplasie và dysplasie, nó loạn sản và nó tiểu sản. Regardez les hémisphères cérébelleux, ils sont également hypoplasiques et dysplasiques. Và hai cái tiểu não nó cũng loạn sản và tiểu sản luôn. Il y a une fente médiane. Nó có một cái rãnh ở giữa, Et au niveau du tronc cérébral, on n'observe pas de dégustation des pédoncules cérébelleux supérieurs. Và trên cái hình này chúng ta không thấy được cái hình ảnh bắt chéo của hai cái cuốn tiểu não trên. Ça, c'est le signe caractéristique du syndrome de Joubert. Đây là hình ảnh điển hình của hội chứng Joubert. Et le syndrome de Joubert fait partie des ciliopathies, c'est-à-dire de la pathologie des tubulines du cytosquelette. Des tubulines. Đây là cái hình ảnh của một cái hội chứng Joubert, và cái hội chứng Joubert đó là một cái bệnh lý của các cấu trúc giật ống trong cơ thể. Bất thường các cấu trúc giật ống trong cơ thể thì nó có thể nằm trong cái hội chứng này. Il faut donc que vous pensiez au fait que lorsque vous observez cette malformation, plusieurs autres organes peuvent être atteints. Do đó, khi chúng ta thấy cái bất thường Joubert này ở trên não thì tất cả những cái vị trí khác trong cơ thể nó có thể kèm theo bất thường bẩm sinh. Notamment le foie, les reins, la rétine et les syndromes orofaciaux. Và đặc biệt là ở gan nè, ở thận nè, ở mắt nè và cái vùng sọ mặt. Alors on va revenir au cerveau. On va continuer dans le cervelet avec les anomalies de l'organisation du cortex. Tiếp theo là chúng ta nói về cái bất thường trong quá trình organization, quá trình tạo cấu trúc vỏ của tiểu não. L'organisation du cortex cérébelleux, lorsque elle est mal faite, on parle de dysplasie cérébelleuse.
khi mà bất thường quá trình organization của tiểu não thì nó tạo nên cái dysplasia của cái tiểu não. C'est quelque chose dont vous ne pouvez pas non plus rater le diagnostic parce que c'est défini comme une anomalie de la foliation ou de la fissuration ou une malorientation de la fissuration. Voici le cervelet d'aspect normal avec la coupe macroscopique qui correspond et regardez attentivement l'harmonie de la foliation du cervelet. C'est comme des troncs d'arbres avec des branches et des feuilles et la fissuration. Và cái bất thường này thì chúng ta không thể bỏ sót được vì nó bất thường trong quá trình này nó sẽ tạo những cái bất thường về foliation là những cái dạng lá của cái tiểu não và những cái rãnh của tiểu não. Bình thường đây là hình ảnh của cái tiểu não bình thường thì chúng ta thấy đây là hình ảnh cộng hưởng từ, đây là cái lát cắt giải phẫu thì chúng ta thấy cái tiểu não nó rất là harmonious, rất là đều giống như cái cành cây và những cái lá của nó và kèm theo những cái rãnh của tiểu não. Ces anomalies peuvent être diffuses avec une extension deux hémisphères cérébelleux ou alors focale, n'intéressant qu'une partie du cervelet. Những cái bất thường này nó có thể lan tỏa cả hai tiểu não hoặc là nó chỉ cư trú ở một phần của cái tiểu não mà thôi, như vị trí này, Vous ne regarderez plus le cervelet de la même façon. Và chúng ta không nhìn tiểu não ở nhiều hướng khác nhau, ở nhiều bệnh viện khác nhau. On va passer au cerveau. Chuyển qua đại não. Et notamment la ligne médiane avec les commissions cérébelleuses, les commissions cérébrales qui correspondent aux bandes de substances blanches qui traversent la ligne médiane. Đến bất thường bẩm sinh của đại não thì chúng ta chủ yếu coi tới cái mép trắng, đó là một cái dải chất trắng nằm ở đường giữa nối hai bán cầu đại não lại với nhau. La plus grosse de ces commissions c'est le corps calleux et le corps calleux correspond aux projections des segments différents des deux hémisphères qui se connectent par la ligne médiane. Cái phần lớn nhất của cái commission này chính là cái corps calleux, là cái thể chai. Cái thể chai này nó có nhiều đoạn và những cái đoạn này nó sẽ nối hai bán cầu đại não lại với nhau. Par exemple, la partie antérieure correspond aux connexions entre les aires frontales, la partie médiane aux connexions entre les aires temporales, la partie postérieure aux connexions entre les aires pariéto-occipitales. Ví dụ như đây cái corps calleux thì cái phần trước của nó sẽ nối hai cái thùy trái lại với nhau, cái phần thân nó nối hai cái thùy thái dương lại với nhau, cái phần phía sau này nó nối thùy đỉnh và cái thùy chẩm lại với nhau. On peut reconnaître plusieurs parties au corps calleux. On reconnaît ici le bec du corps calleux avec une petite languette qui correspond au rostrum. Đây là cái mỏ của thể chai, cái mỏ thể chai đây, và có một cái dải nhỏ chỗ này nó gọi cái rostrum của cái thể chai. Ensuite, on a le genou du corps calleux. Đó là gối thể chai. Et puis, on a le corps du corps calleux. Thân thể chai. Jusqu'à une zone ici où le corps calleux s'amincit et qu'on appelle l'isthme. Tới cái vị trí này thì cái thể chai nó hơi hẹp lại một xíu, nó hơi mỏng lại xíu thì nó gọi là eo, cái isthmus của thể chai. Et ensuite on a le splenium. Phía sau là cái lồi thể chai. Alors chacun des segments que je viens de vous décrire a son propre contrôle génétique. Và mỗi một cái đoạn này nó sẽ được kiểm soát bằng cái gen khác nhau. Voici, c'est représenté sur ce segment ici, ce qui veut dire que chacun va se développer indépendamment de l'autre. Và trên hình này nó nói lên cái gì là mỗi một cái đoạn nó sẽ phát triển độc lập với nhau. Et la partie antérieure du corps calleux est étroitement associée au septum pellucidum. Cái đoạn cái khúc phía trước này nè, nó sẽ liên hệ với lại cái mắt trong suốt. On peut avoir un corps calleux sans septum. Chúng ta có thể thấy có cái thể chai nhưng mà không có mắt trong suốt. Mais on ne peut pas avoir de septum sans corps calleux. Nhưng mà không bao giờ chúng ta thấy là có mắt trong suốt mà không có thể chai. Le guidage axonal est très impliqué dans la constitution du corps calleux. Et voici les molécules qui vont intervenir dans ce guidage axonal. Đây là những cái yếu tố mà hướng dẫn sự di chuyển của các axon, của các sợi trục. Đó là
có những cái yếu tố mà nó hướng dẫn sự di chuyển của các sợi trục qua cái thể trai. Et globalement, c'est le même système que je vous ai présenté tout à l'heure, avec des molécules qui attirent et des molécules qui repoussent. Cũng giống như cái nguyên lý hồi nãy tôi đã nói là có những cái molecule, những cái phân tử nó kéo cái sợi trục tới, và có những phân tử nó đẩy sợi trục đi để nó hướng dẫn cái đường đi của cái sợi trục. Dans certains cas, comme dans la maladie de tubuline ici, ces tubes PP3, il y a une mauvaise orientation des fibres avec des trajets aberrants. Và trong những cái bệnh lý, ví dụ như trong một bệnh lý trước đây như hồi nãy đó, thì nó sẽ bệnh lý như hồi nãy nói nó có cái đường đi của những sợi này nè rất là nó xáo trộn lên, và có những bó sợi lạc chỗ, cái đường đi nó xáo trộn và có những bó sợi lạc chỗ như thế này. Vous voyez l'aspect distordu du corps calleux chez ce malade par rapport au sujet normal. Cái cấu trúc nó bị biến xoắn vặn, còn cái này là cấu trúc bình thường. Par ailleurs, il n'y a pas de commissure blanche antérieure. Và không có cái mép trắng trước. Et le faisceau cortico-spinal est très aminci avec des fibres qui sont perdues par rapport au sujet normal. Và cái bó gai này nó rất là mỏng và nó thiếu đi những sợi so với cái hình ảnh bình thường. Donc c'est un autre exemple de perturbation de la navigation axonale. Đây là một cái ví dụ khác của rối loạn trong quá trình navigation của cái sợi trục. Lorsque il n'y a pas de corps calleux, alors on parle d'agénésie. Nếu không có thể trai thì chúng ta nói là bất xạ thể trai. Sur la ligne médiane, on n'observe pas de corps calleux. Trên cái hình ảnh của đường giữa này chúng ta không thấy cái thể trai. Et lorsqu'il n'y a pas de corps calleux, regardez les autres commissures, en l'occurrence la commissure blanche antérieure et la commissure hippocampique qui se situe postérieurement. Thì trong trường đó chúng ta sẽ xem tới cái mép trắng trước, mép trắng sau. L'absence de corps calleux entraîne une modification de la conformation des sillons au niveau de la ligne médiane, mais aussi des ventricules. Khi mà không có cái thể trai, nó sẽ làm biến dạng những cái sillon, những cái rãnh ở trung tâm, đồng thời biến dạng hình thái của hai cái não thất bên, của các não thất. Il a été démontré que dans le corps calleux, les fibres qui devaient croiser la ligne médiane se disposent souvent à la face interne des cornes ventriculaires frontales pour former les faisceaux de Crookes. Và trong trường có cái thể trai á, là những cái bó sợi này nó sẽ đi bắt chéo từ bên này qua bên kia, thì nó sẽ tác động, nó làm vào cái thành bên của cái não thất ở bên này. Cái sợi nó gọi là những cái sợi Crookes, không phải đây, sợi Crookes này. Yeah. Il semblerait que certains sujets aient ces faisceaux et d'autres pas, et ça aurait un impact sur le développement intellectuel. Và một số trường hợp nó sẽ tác động đến cái sự phát triển tâm thần của bệnh nhân, về trí tuệ. Vous avez donc l'apparence d'une agénésie du corps calleux. Ça peut être partiel. Cái bất xạ thể trai có thể là một phần thôi. Soit associé à quelque chose qui a interrompu la mise en place du corps calleux, en l'occurrence un lipome péricalleux ou interhémisphérique. Và đôi khi nó có thể thay thế vào cái vị trí của cái thể trai, hoặc trong trường hợp là hiệu xạ thể trai thì nó có một cái lipome ở đường giữa. Soit un kyste interhémisphérique. Hoặc là một cái nang đường giữa. Ce qui est certain, c'est que le problème étant sur la ligne médiane, on peut se douter qu'il y a probablement une erreur génétique dans la détermination des structures qui devraient se développer sur la ligne médiane. Đối với những bất thường bẩm sinh đường giữa này, có thể là do cái gen, có những cái gen mà nó tác động lên, nó tạo nên những cái bất thường bẩm sinh ở đường giữa. Puisque le lipome correspond à une erreur de différenciation de la méninge primitive. Ngoại trừ cái lipome này, nó là bất thường trong quá trình biệt hóa của cái trung môn. Quelquefois, le corps calleux est présent, comme ici, mais pour reprendre l'illustration que je vous ai dit tout à l'heure, il ne recouvre pas l'entièreté du masque qu'on aurait attribué à un corps calleux normal. Il est donc hypoplasique. Đôi khi chúng ta thấy có cái thể trai đường giữa, nhưng mà
nó không có hoàn toàn các phần của nó thì chúng ta gọi nó là hypoplasie. Le réflexe que vous devez avoir, c'est quand vous avez une malformation de la ligne médiane, regardez toutes les autres structures de la ligne médiane. Và nguyên tắc là nếu chúng ta thấy một cái bất thường bẩm sinh ở đường giữa thì chúng ta phải nhìn hết tất cả các cấu trúc ở đường giữa. Voici un autre cas ici où vous avez une masse qui se situe en interhémisphérique. On voit la petite languette que vous avez décrite tout à l'heure qui correspond au rostrum. On a ici la commissure blanche antérieure et puis il n'y a rien après. Pour reprendre notre terminologie, on est dans le cas d'une hypoplasie sévère ou d'une agénésie partielle. Ví dụ trong trường hợp này thì chúng ta thấy có một cái khối nhỏ nhỏ chút xíu đây thôi, chúng ta thấy được cái rostrum, chúng ta thấy được cái commissure antérieure ở đây và chúng ta thấy nó rất là nhỏ. Thì về cái tương tự thì trong trường hợp này chúng ta nói đó là bất sản bán phần hoặc là nó là cái thiểu sản nặng của cái thể trai. Regardez donc ce qui se passe sur la ligne médiane au niveau du cortex. On a une déformation avec une modification de l'architecture corticale. On peut donc parler de dysplasie. Và đồng thời ngay cái đường giữa, ngay cái đám này nè là nó biến dạng cái cấu trúc của vỏ não rồi, hình dạng cấu trúc của não bất thường thì chúng ta gọi là dysplasie, loạn sản của vỏ não. C'est une dysplasie étendue et multifocale, puisqu'on retrouve également cette présentation dans la région temporale interne et postérieure du côté gauche. Và cái loạn xạ vỏ não này nằm ở nhiều chỗ, nó nằm ở cái vùng temporal thái dương trong, ngay cái vị trí đường giữa này đó. Un patient référé pour épilepsie. Cái bệnh nhân này là bị động kinh. Ce qui nous pousse à parler des anomalies du développement cortical. Bây giờ chúng ta nói về bất thường bẩm sinh của phát triển vỏ não. Ce cerveau vous semble-t-il normal? Cái hình này có thấy bất thường, có thấy bình thường không? Il y a beaucoup de circonférence, c'est très intéressant. Le patient il est très intelligent parce qu'il y a beaucoup de circonférence. Oui, il y a beaucoup de substances grises en effet. Mais le patient est très épileptique aussi. Et en fait, la substance grise n'est pas au bon endroit. Puisque la surface du cerveau est lisse, et avec un cerveau lisse, il n'y a pas beaucoup de possibilités. La substance grise n'a pas atteint sa destination, elle s'est arrêtée à distance, à mi-chemin, entre la surface ventriculaire de prolifération et le cortex. Trong trường hợp này thì chúng ta thấy cái gì? Chúng ta thấy cái não này nó rất là nhiều chất xám và nhưng mà nó có thông minh đâu, không phải cứ nhiều chất xám mà thông minh. Rồi cái thứ hai là chúng ta thấy cái vỏ não nè, nó trơn láng, rất là trơn láng và đứa này nó sẽ động kinh tới chết luôn. Và chúng ta thấy cái gì? Tại sao cái vỏ não này trơn láng? Là tại vì tế bào thần kinh nó không ra được tới vỏ não, từ cái vùng mầm ở cái tế bào thần kinh nó không di chuyển ra tới đây mà nó di chuyển tới đây nó ngưng lại rồi. Nó di chuyển tới đây nó ngưng lại. Đó. Alors pour comprendre l'image, le ruban cortical qu'on voit ici, c'est constitué par les cellules de Cajal-Resus qui sont les premières cellules à migrer et qui vont permettre aux autres d'atteindre leur destination. Và để hiểu được cái này thì cái lớp vỏ não ngoài này nè là những cái nhóm tế bào đầu tiên nó di chuyển ra ngoài. Thì những cái nhóm tế bào đầu tiên di chuyển ra ngoài rồi nó sẽ activate, nó sẽ lôi kéo những tế bào sau nó đi ra tiếp theo. Thì chỉ có những cái nhóm tế bào đầu tiên nó ra được cái phía ngoài thôi, còn những nhóm tế bào sau nó không ra tới. Mais en raison d'une mutation qu'on appelle DIS1, il y a une interruption avec un arrêt de toutes les migrations à cet endroit-ci et une zone acellulaire qui s'appelle Self-Sturge Zone et qui fait qu'aucun neurone de tous ceux qui sont partis là ne pourra franchir cette ligne. Và vì có một cái bất thường của cái gen, do đó là những tế bào tiếp theo nó di chuyển ra, nó không ra tới ngoài này mà nó di chuyển tới đây thôi, nó không di chuyển nữa. Và cái vùng interface giữa cái vùng chuyển tiếp giữa cái lớp vỏ não bên ngoài này với vùng chuyển tiếp với cái vùng vỏ não này nó không có tế bào, cái vùng này. Non seulement vous saurez décrire les anomalies si vous tombez sur ce cas, mais vous comprendrez ce qui s'est passé. Khi mà do đó khi thấy cái hình này không chỉ chúng ta mô tả mà chúng ta hiểu nó là cái gì, tại sao đây.
Dans d'autres situations, les choses sont un peu moins dramatiques qu'ici, et il faut faire attention pour ne pas rater le diagnostic. Dans ce cas-ci, on a une microcéphalie avec moins 3 déviations standards au niveau du périmètre crânien. Không phải trường hợp nào cũng đẹp như vậy ha. Còn những trường hợp khác chúng ta phải để ý hơn. Ví dụ trong trường này, đó là cái sọ nhỏ và cái đường kính sọ nó dưới 3 SD, trừ 3 độ lệch chuẩn. Et si vous regardez attentivement les zones frontales et les vallées sylviennes, vous voyez qu'elles sont plus lisses que le cortex temporal et occipital. Và nếu chúng ta nhìn kỹ, chúng ta thấy cái vỏ não vùng trán và cái thung lũng Sylvien này nó sẽ trơn láng hơn so với cái vùng thái dương và occipital phía sau này. Il s'agit d'une microcéphalie à génération simplifiée. Và nó là kết hợp giữa sọ nhỏ và bất thường của cái vỏ não, bất thường sự di chuyển của neuron. Une illustration que j'utilise souvent pour aider à comprendre le phénomène, c'est que c'est comme si à un entrepreneur on donnait 100 briques au lieu de 10 000 pour construire une maison et qu'on lui impose quand même de la construire. Cái này ông nói là khi mà chúng ta nhìn cái hình này, chúng ta phải hiểu tại sao nó như vậy. Giống như là xây nhà, một cái công ty đưa 100 đồng xây nhà mà nó không xây hết, nó chỉ xài ít thôi thì cái nhà nó xây không được. Nó là do cái sự di chuyển của tế bào thần kinh từ trong này không chịu ra tới ngoài thì nó không tạo thành được cái cấu trúc bình thường. Alors il va faire quelque chose qui ressemble à une maison, mais comme il n'a pas assez de matériel, il ne pourra pas mettre assez de briques dans tous les murs. Do đó, nếu mà cái xây nhà mà không có đủ gạch thì chúng ta xây lộn xộn thì không hoàn chỉnh. Et donc le cerveau ressemble à peu près à un cerveau normal, sauf qu'il n'y a pas assez de neurones pour faire la gération au niveau frontal et sylvien. Do đó cái não này trông có vẻ như bình thường, nhưng mà cái vùng trán này nè, nó thiếu neuron để tạo nên cái cấu trúc bộ não bình thường. Dans ce cas-ci, on pourrait dire que le cerveau est quasiment normal. Trong trường hợp này thì chúng ta có thể nói cái não gần như bình thường. Mais si vous regardez attentivement ici, vous voyez qu'il y a un dédoublement du cortex. Nhưng nếu chúng ta nhìn kỹ, chúng ta thấy cái chỗ này nó có hai lớp vỏ não. C'est un aspect de double cortex lié à la mutation de la double cortique. Và trong cái trường hợp này là hai lớp vỏ não do nó mutation của cái gen này. Au nombre des autres malformations du développement cortical, on a la polymicrogérie périsylvienne. Và trong những bất thường khác của vỏ não thì chúng ta có một cái nó gọi là polymicrogérie ở trong cái thung lũng Sylvien. Le cortex est épais, comme vous pouvez le voir ici, de frontal à sylvien bilatéralement, avec un creusement de la vallée sylvienne qui est peu profond. Và chúng ta thấy là cái vỏ não này nó rất là dày ha, với vùng và cái thung lũng Sylvien này, cái rãnh Sylvien này nó nông hơn bình thường. Ce qui est intéressant chez ces enfants, c'est de faire une inversion récupération qui vous permet d'avoir le maximum de contraste entre le ruban cortical et la substance blanche. Và trong trường này, khi mà chúng ta làm cái chuỗi xung inversion này nè, thì chúng ta thấy rõ hơn sự tương phản giữa chất trắng và chất xám. Et là, vous pouvez faire la différence entre la pachygérie, c'est-à-dire l'épaississement du cortex lié à la désorganisation des couches corticales, et la polymicrogérie, c'est-à-dire l'épaississement du cortex lié à un aspect chevelu de la disposition des neurones. Và khi mà chúng ta làm cái này nè, thì chúng ta sẽ phân biệt rõ hơn là cái bất thường của nó, phân biệt giữa cái pachygérie và cái polymicrogérie. Cái pachygérie thì cái vỏ não nó dày do sự bất thường của sắp xếp của các cái lớp neuron, còn cái polymicrogérie là bất thường của cái cấu trúc của những cái cuộn não. Il vous faut des coupes fines pour faire la différence. Phải làm những lát cắt mỏng để phân biệt. D'autres anomalies de la migration, ce sont des hétérotopies de substances grises qu'on retrouve en bordure des ventricules, sous-épandymères. Một cái bất thường khác trong quá trình di chuyển của neuron nó có thể là những cái lạc chỗ chất xám. Ví dụ đây là một cái nốt lạc chỗ chất xám dưới nội mô thành não thấp. Une fois que vous avez trouvé une, regardez bien s'il n'y en a pas d'autres, parce qu'elles peuvent être multiples.
et voire bilatéral. Nếu chúng ta thấy một rồi chúng ta phải nhìn kỹ, tại vì khi có một có thể có nhiều, ví dụ như trường này là có cả hai bên. Il ne faut pas confondre les hétérotopies de substances grises sous-épandymères avec des tubaires sous-épandymères de la sclérose tubereuse de Bourneville. Không được lầm cái lạc chỗ chất xám thành não thấp với những cái tuber của trong tuberous, trong cái trường hợp là sơ hóa cũ là những cái nốt hạt mộc tôm ở trên thành não thấp. Non seulement la morphologie est différente parce que ici on a un aspect mamelonné, alors que là on a un aspect pointu de monolithe. Về ngay cả cái hình thái nó khác nhau. Đối với cái hình thái của những cái nốt này nó giống như cái bún, còn cái này nó nhọn và nó đâm vào trong. Mais en plus, dans la sclérose tubereuse, comme vous avez vu dans le cours tout à l'heure, on a des tubaires sous-corticaux. Và ngoài ra, như trong cái bài này chúng ta nói rồi, trong cái sơ hóa cũ thì nó có những cái tuber ở nằm dưới vỏ não nữa. On va passer à la dernière section, qui sont les malformations de la moelle épinière. Chúng ta qua phần cuối, đó là bất thường bẩm sinh của tủy sống. Alors, je vous ai mis la diapositive au départ sur la neurulation, la gastrulation, la mise en place du tube neural. Eh bien, la moelle épinière est également concernée par cette phase embryologique. Thì nãy giờ chúng ta nói trong cái quá trình của cái tạo ống thần kinh đó, thì cái tủy nó cũng y chang như vậy. La gastrulation va permettre de mettre en place les crêtes neurales. Et les crêtes neurales vont déterminer une invagination de l'ectoderme. Và cái quá trình gastrulation đó là cái quá trình tạo nên cái điện cái thần kinh. Xong sau đó có cái quá trình là đóng mặt là tạo cái mào thần kinh. Et la fermeture de cette invagination va déterminer le tube neural. Và sau đó thì có quá trình đóng ống thần kinh thì nó tạo thành ống thần kinh. En même temps, il y a une segmentation de l'ensemble du rachis en métamères. Và đồng thời trong quá trình đó thì nó sẽ tạo thành những cột sống, có những cái đốt của thân đốt sống dọc theo cái tủy. Par la suite, ce tube neural va se fermer en même temps que la face dorsale au niveau de la jonction entre les crêtes neurales. Và đồng thời đó khi mà nó đóng, cái ống thần kinh nó đóng lại thì cái da này nó sẽ liên tục lại để tạo thành cái mặt lưng. Ce qui fait que dans la phase définitive, lorsque tout a été normalement constitué après la gastrulation, la première neurulation et la seconde neurulation, le tube neural est fermé, le rachis est développé jusqu'aux dernières pièces sacrées et on a une fermeture complète du sac dural. Nếu quá trình diễn ra một cách bình thường, ở gastrulation nó có quá trình là tạo ống thần kinh nguyên phát, có quá trình tạo ống thần kinh thứ phát, và nếu nó phát triển một cách bình thường thì sẽ tạo nên toàn bộ, và sau đó nó tạo nên cái cột sống thì nó sẽ là cái tủy và tạo nên toàn bộ cột sống tới cái đoạn sacrum. Lorsque les choses ne se passent pas bien, au moment de la gastrulation, on peut avoir des erreurs de segmentation avec une régression caudale du cordon médulaire. Nếu bất thường xảy ra trong cái thời điểm là gastrulation này á, thì nó sẽ bất thường về từng đoạn, và bất thường đó là do cái nóc tuột cọp á, thì nó sẽ tạo nên cái bất thường đó, nó gọi là cái regression caudal, là cái bất thường trong quá trình thoái chuyển lui của cái đám tế bào đuôi. On peut avoir des anomalies de la segmentation du rachis des pièces vertébrales. Chúng ta có thể thấy bất thường của một đoạn cột sống. Et on peut avoir des anomalies de duplication. Và chúng ta có thể thấy bất thường về tách đôi của tủy. Lorsqu'on a un problème pendant la première neurulation, c'est la fermeture du tube neural qui va causer problème et ça peut résulter en une myéloméningocèle. Nếu bất thường trong quá trình mà đóng ống thần kinh nguyên phát thì lúc đó là cái ống thần kinh nó không đóng được thì nó sẽ tạo ra những bất thường, ví dụ như là cái tắc vị tủy, mặt tủy. Et ça peut être associé à un lipomyéloméningocèle, donc
une infiltration de la graisse vers l'espace du tube neural, une lipomyélocèle ou un lipome intradural. Và cái bất thường trong cái đóng quá trình đóng này nó có thể là một cái dysfunction sớm. Dysfunction là sự tắc của cái ngoại bì với lại cái đĩa thần kinh. Khi mà tắc sớm như vậy đó thì cái trung mô nó tiếp xúc với lại cái lòng đĩa thần kinh thì sẽ phát triển thành mô mở, do đó bất thường bẩm sinh của nó sẽ là những cái thoát vị tủy màng tủy mở, có thể là một cái thoát vị tủy mở hoặc là một cái khối mở trong đầu ống sống. Un défaut dans la fermeture distale va résulter en un sinus thermique. Nếu mà bất thường trễ trong quá trình đóng thần kinh đó, thì nó sẽ tạo nên những cái xoang bì. Ce qui doit être recherché à chaque fois qu'on aura un spina bifida. Nếu cái xoang bì này luôn luôn chúng ta phải tìm, nếu mà chúng ta thấy một cái spina bifida, một cái hở cung sau của thân đốt thì Lorsque l'erreur survient un peu plus tardivement lors de la deuxième neurulation, les conséquences sont un peu moins dramatiques. On peut avoir un ventricule terminal persistant ou une myélocystocèle. Nếu cái bất thường bẩm sinh nó xảy ra trễ hơn trong cái giai đoạn là đóng ống thần kinh thứ phát thì nó sẽ bất thường trong quá trình rỗng, thì nó có thể tồn tại cái xoang của cái chóp tủy, hoặc là nó gọi là cái terminal myélocystocèle. Et enfin, si on a un problème de régression différentielle, on aura un phylum terminal ou un lipome du phylum terminal ou un phylum terminal épais. Hoặc còn nếu bất thường diễn ra trễ hơn của cái quá trình là biệt hóa ngược ở cái đoạn cuối thì nó có thể gây ra những cái tình trạng là nó là một cái lipome của cái dây tận, hoặc là một cái dây tận bấm dày, dây tận dày, phim tận nam dày. Voici quelques exemples. Alors ça c'était la classification embryologique. Maintenant, du point de vue des dysgraphismes, on peut les reclasser en dysgraphisme ouvert ou en dysgraphisme fermé. Dans les dysgraphismes ouverts, on aura le myélo-méningocèle, la myélocèle ou l'hémimyélo-méningocèle. Đó là nãy giờ chúng ta nói về cái vấn đề phôi thai của bất thường bẩm sinh. Còn về vấn đề chia phân loại của bất thường bẩm sinh của tủy thì chúng ta sẽ chia làm hai cái, là một cái bất thường bẩm sinh tủy mở hay là bất thường bẩm sinh tủy đóng. Đối với bất thường bẩm sinh tủy hở thì chúng ta có cái thoát vị tủy bằng tủy, chúng ta có cái thoát vị tủy, hoặc chúng ta có một cái thoát vị tủy hoặc bằng tủy một nửa thôi. Tandis que dans les dysgraphismes fermés, on peut avoir ceux qui ont une masse sous-cutanée ou ceux qui n'ont pas de masse sous-cutanée. Lorsqu'il y a une masse sous-cutanée, il s'agit de la graisse. On est dans le cadre du lipomyélocèle, lipomyélo-méningocèle, myélocystocèle ou méningocèle, quand ce n'est que du liquide. Trong cái trường hợp mà thoát vị bất thường bẩm sinh tủy mà dạng đóng, thì dạng đóng là thì nó sẽ có lớp da bình thường, lớp da phủ bình thường. Thì trong cái lớp da phủ bình thường này nó có thể là có một cái khối ở vùng sau lưng, đó là cái khối mỡ dưới da. Thì khi mà chúng ta thấy một cái khối mỡ dưới da này thì nó có thể là một cái thoát vị tủy mở, thoát vị tủy bằng tủy mở, hoặc myélocystocèle, hoặc là một cái meningocèle, thì nó là trong cái nhóm này. Dans les groupes de ceux qui n'ont pas de masse, la peau est plutôt pleine. On a les anomalies du phylum terminal, la diastématomyélie et l'interruption du cordon médulaire. Và nếu trong trường hợp mà bất thường mà tủy đóng như vậy thì cái không có cái khối tổn thương nằm dưới da, cái da nó phẳng, thì chúng ta có thể có những nhóm, ví dụ là tủy thấp, tủy bong thấp, ví dụ là cái tủy bị tách đôi ra, hoặc là cái dạng mà interruption của cái tủy là cái tủy nó loạn sản từng phần, ngưng phát triển, nó loạn sản từng phần. Voici deux exemples, l'un de régression caudale. Đây là hai cái ví dụ về cái bất thường trong quá trình thoái triển ngược của cái khối tế bào nuôi. Si vous comptez les vertèbres, on est à 5, 4, 3, 2, 1. On est au-dessus de L1 à hauteur de T11, T12. On a une tête épaissie interrompue du cordon médulaire. Nếu chúng ta đếm ngược từ dưới lên 5, 4, 3, 2, 1 thì chúng ta thấy cái chóp tủy này nó nằm cao hơn bình thường, và interruption nó dày và nó cắt ngang, nó không có
thì nó không có hình ảnh giống như chóp tủy mà nó dày và nó cắt ngang qua. Dans cet autre cas, on a aussi une régression caudale, mais avec une insertion basse du cordon médulaire. Đây cũng là một cái bất thường trong nhóm này, nhưng mà trong trường hợp này cái chóp tủy nó lại xuống thấp và nó bị dính, dây tận cùng nó dính phía sau. C'est important de signaler qu'il y a un infiltrat de la graisse au niveau de la tâche du filum terminal. Cái điều quan trọng này chúng ta phải nói là có một cái khối mỡ vào ở ngay cái vị trí mà cái dây cái filum terminal đó, nó dính vào phía của cái màng cứng. Parce que les chirurgiens vont essayer d'aller libérer ce filum terminal, mais à partir du moment où il y a de la graisse, on peut s'attendre à ce que des racines nerveuses soient impliquées dans la graisse. Tại vì trong trường hợp này khi mà các phẫu thuật viên người ta mổ, người ta cố gắng người ta giải phóng cái filum terminal này, nhưng mà trong cái khối mỡ này nó sẽ có những cái dây thần kinh nằm trong cái khối mỡ đó mà người ta mổ bóc là cắt những cái dây thần kinh của cái trục đường. Voici des illustrations des erreurs de duplication. Đây là bất thường của cái duplication là cái tụy giải đôi. On est dans le cas d'une diastomatomiélie de type 1 avec deux sacs. Đây là cái tụy giải đôi type 1 thì chúng ta sẽ có hai cái túi màng cứng. Les deux sacs peuvent être séparés par une structure osseuse ou cartilagineuse. Hai túi màng cứng này nó có thể bị tách biệt với nhau bởi một cấu trúc xương hoặc là một cái cấu trúc xơ. Et à hauteur de cette attache cartilagineuse ou ostéocartilagineuse, il y a souvent une touffe de poils. Và phía ngoài ngay cái vị trí mà cái bất thường này nè, thì ngoài da thường nó có cái chùm lông, chùm tóc. Donc c'est important de faire d'une part une IRM mais aussi un scanner pour déterminer quelle est la nature de la séparation. Do đó ngoài cái cộng hưởng từ để chúng ta thấy bất thường tủy thì chúng ta luôn làm cái CT để chúng ta bắn phát để đánh giá cái này thì cấu trúc này là xương hay là sọ sụn. Dans le type 2, les deux plans sont dans le même sac dural. Trong cái tiếp 2, cái loại 2 tủy trẻ đôi tiếp 2 thì hai cái tủy này nó nằm chung trong một cái túi màng cứng. L'imagerie permet bien sûr de préciser s'il s'agit d'un type 1 ou d'un type 2 et c'est bien entendu l'IRM qui est indiqué. Về hình ảnh thì rõ ràng cho chúng ta phân biệt được đây là tiếp 1, tiếp 2 và cái cộng hưởng từ là luôn luôn có một cái chỉ định. La myélocèle correspond à un défaut de fermeture qui peut être sur une hauteur plus ou moins variable. Cái thoát vị tủy là bất thường của các vấn đề đóng ống thần kinh và cái đoạn hoặc bất thường đóng có thể dài ngắn tùy trường hợp. Vous voyez qu'il y a une interruption du cordon médulaire. Đây là cái cordon médulaire cái tủy nó bị gián đoạn ngay vị trí này. Et une exposition sous la peau de la placote neurale. Và ngay cái vị trí này đó là cái đĩa thần kinh, cái placote neurale, cái tấm thần kinh nó nằm ngay vị trí trước mặt. La pratique de sagittalité qui permet de voir en hypersignal le signal de la graisse va démontrer qu'il n'y a pas de graisse qui fait protrusion au sein du canal. Và trên cái đát T1 Satan không cửa mở nha, chúng ta thấy được đây là cái lớp mỡ bình thường và tới chỗ này chúng ta không thấy được cái mỡ, không thấy được cái mỡ mà thấy ngay cái vị trí của cái tủy nó nằm ở đây, nó không có mỡ bao phủ và thấy ngay cái vị trí tủy nằm ở đây. Ce sont des éléments importants à mentionner dans votre compte rendu. Đó là một yếu tố quan trọng khi mà trong cái tập kết quả của chúng ta phải nói. Dans cet autre cas, il y a une infiltration de la graisse vers le canal avec un défect au niveau des structures postérieures du sacrum. Trong một trường hợp khác, nó có sự xâm lấn của khối mỡ từ mô mỡ dưới da vào trong đầu ống sống qua cái đường huyết cung sau của cái cuộc sống. On va donc parler de hypomyélocèle. Chúng ta nói tới cái trường hợp là thoát vị tủy mỡ. Dans cet autre cas ici, on va parler de l'hypomyéloméningocèle parce qu'on a une protrusion des méninges au niveau du défect. Trong trường này là thoát vị tủy bằng tủy mỡ, tại vì ngoài cái tủy chui ra nó còn có cái túi màng tủy nó chui ra luôn, thì nó gọi là thoát vị tủy bằng tủy mỡ. C'est une situation particulièrement compliquée dans la mesure où les racines de la queue de cheval vont être intriquées
dans la masse graisseuse. Trong trong trường này thì rất rất phức tạp, tại vì cái đám trục đường vỡ nằm ở đâu, cái trục đường vỡ nó sẽ có thể nằm lẫn lộn trong cái đám mỡ này. Le sinus dermique est quelque chose auquel il faut penser lorsqu'on a une fossette. Cái sinus dermique, cái xoang bì phải nghĩ tới khi mà ở giữa lưng đứa nhỏ nó có một cái chấm, cái lỗ mà, thì phải nghĩ tới coi chừng có xoang bì. C'est souvent la porte d'entrée de germes avec des méningites à répétition. Thông thường cái này nó có thể gây ra một cái tình trạng là viêm màng não vi trùng tái phát. Et vous voyez que le sinus peut partir de la peau mais rentrer dans le canal beaucoup plus bas. Và cái sinus này nó bắt đầu từ ngay vị trí da, nó có thể chui xuống dưới và tới cột sống ở tùy, có đứa vô sâu, đứa vô nông. Quelquefois, il est associé à une masse intradurale qui correspond très souvent à des kystes dermoïdes et qui prennent le contraste après injection. Và đôi khi cái xoang bì đó nó chui vào tới trong ống sống và nó kết hợp, nó tạo thành một cái nang ở trong đầu ống sống, thì cái nang này đa phần nó là một cái nang bì, và sau khi chích thuốc tương phản thì nó có thể có thuốc tương phản. Faites un sagittal T2 sans suppression de graisse pour identifier ce point d'entrée. Chúng ta sẽ làm cái sagittal T2 không khử mỡ để chúng ta thấy được cái vị trí cái xoang bì nó đi vô. Je pense avoir passé en revue quelques aspects importants des malformations du système nerveux central. Et ce qu'il faut retenir, c'est que finalement, l'anomalie qu'on va avoir peut concerner tant le cerveau que la moelle épinière, et qu'elle dépend du moment où il y a eu un accident. Si l'accident concerne l'environnement, en fonction du moment du développement, on aura une malformation plus ou moins sévère. Et si l'accident concerne une mutation génétique, la malformation est finalement programmée. Et c'est important de remonter alors aux anomalies et de rechercher éventuellement des anomalies génétiques. Je vous ai montré qu'il y a des patterns qu'on peut reconnaître et directement on peut, à partir de l'image qu'on a, se remonter jusqu'à la mutation génétique correspondante. Thì tôi đã nói, nãy giờ tôi nói về những điểm chính của trong cái dị dạng bất thường bẩm sinh của tủy sống của thần hệ thần kinh. Thì những bất thường bẩm sinh của hệ thần kinh nó có thể xuất phát từ là do gen, hoặc những bất thường bẩm sinh nó có thể xuất phát do những yếu tố ngoại cảnh đã tác động vào trong quá trình phát triển của hệ thần kinh. Và tùy theo cái thời điểm nào nó tác động thì tùy theo cái thời điểm nào nó bị gây ra bất thường bẩm sinh thì nó sẽ gây ra những cái sự nặng nề khác nhau. Certaines malformations vont toucher uniquement le cerveau, mais d'autres ont une implication multi-organique, comme la dent de molaire. Donc si vous voyez et vous faites un diagnostic semblable, n'hésitez pas à solliciter d'autres investigations chez le patient. Có những bất thường bẩm sinh thì nó chỉ có bị ở não thôi, nhưng mà có những bất thường bẩm sinh khác, ví dụ như thấy cái răng gối chẳng hạn, thì nó có thể tổn thương bất thường bẩm sinh ở nhiều tạng khác, do đó chúng ta phải đi tìm khảo sát cái tạng khác nữa. L'épilepsie est une des expressions la plus fréquente des malformations du développement cortical. Donc, mettez les moyens, lorsqu'un patient vous est adressé, notamment un jeune patient pour épilepsie, d'essayer de trouver quelle anomalie malformative du développement cortical est responsable chez lui de l'épilepsie. Động kinh là một trong những cái biểu hiện rất thường gặp của bất thường phát triển của cái vỏ não. Do đó, một đứa nhỏ bị động kinh thì cố gắng chúng ta làm để chúng ta tìm xem cái bất thường bẩm sinh vỏ não nào, cái loạn sản vỏ não nào nó gây ra cái bất thường, gây ra cái động kinh ở đứa nhỏ. Merci de votre attention. Cảm ơn các anh.